Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Việt Nam góc nhìn từ thế giới của truyền hình Thông tấn. Thưa quý vị, việc sử dụng năng lượng mặt trời nói riêng và các loại năng lượng tái tạo nói chung không còn là câu chuyện mới. Nó cũng đã không còn xa lạ đối với người dân Việt Nam. Không chỉ tiết kiệm chi phí, bảo vệ môi trường, mà điện mặt trời áp mái còn được xem là giải pháp tiết kiệm điện năng hiệu quả cho các hộ dân và doanh nghiệp trong bối cảnh hiện nay. Dưới góc nhìn của các chuyên gia quốc tế thì sao? Chúng tôi sẽ trình bày trong Việt Nam góc nhìn từ thế giới tuần này. Thưa quý vị và các bạn, bất chấp sự biến động mạnh của nền kinh tế do đại dịch Covid-19, thị trường năng lượng tái tạo trong năm 2020 vừa qua đã ghi nhận nhiều sự tăng trưởng tích cực. Tính đến hết tháng 10 năm 2020, trên hệ thống điện quốc gia có tổng cộng 106 nhà máy điện mặt trời vận hành, với tổng công suất khoảng 6.000 MW, 11 nhà máy điện gió đang hoạt động có tổng công suất khoảng 500 MW và 325 MW điện sinh khối, điện chất thải rắn gần 10 MW. Như vậy, tổng công suất điện tái tạo đã đạt khoảng 11,2% tổng công suất nguồn đạt của hệ thống. Tổng sản lượng điện đến hết tháng 10 năm 2020 đạt 4,4%. Vâng, gần 7.000 MW điện năng lượng tái tạo đã đóng góp cho nền kinh tế, giảm lượng điện chạy dầu giá cao và chuyển dịch năng lượng theo hướng phát triển bền vững, giảm phát thải khí nhà kính. Với nhiều lợi ích mang lại thì điện mặt trời áp mái đã được người dân, doanh nghiệp trong và ngoài nước quan tâm. Nhà đầu tư và phát triển năng lượng Shine Oak International cho rằng Việt Nam là một trong những thị trường năng lượng tái tạo đầy màu mỡ. Bằng chứng là họ đã đầu tư vào hơn 720 dự án năng lượng mặt trời ở Việt Nam với tổng số vốn là khoảng 1,9 tỷ đô la Mỹ. Chúng tôi lựa chọn đầu tư vào Việt Nam bởi các bạn là một trong những quốc gia có vai trò quan trọng trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu. Nền kinh tế Việt Nam tăng trưởng rất nhanh. Các bạn cũng đang là điểm đến ưa thích của các nhà máy sản xuất trên toàn cầu. Việt Nam sở hữu điều kiện địa lý tuyệt vời để sản xuất năng lượng mặt trời và gió. Đường bờ biển dài trên 3.200 km, lưu vực biển rất rộng, cường độ ánh mặt trời lớn, tiềm năng phát triển điện mặt trời và điện gió của Việt Nam rất lớn. Việt Nam sở hữu nguồn năng lượng gió rất lớn. Những bãi biển lộng gió ở Phú Yên, Sóc Trăng, Gia Lai có tốc độ gió cao. Nguồn năng lượng mặt trời thì dồi dào trên cả nước. Các bạn sở hữu điều kiện tuyệt vời để phát triển nền kinh tế, sử dụng hoàn toàn năng lượng tái tạo. Việc Việt Nam bắt kịp xu thế năng lượng tái tạo nhanh chóng là tin vui. Tôi tin rằng các nhà đầu tư châu Âu cũng đang rất muốn đầu tư nhiều vào dự án của chúng tôi tại đây. Bên cạnh những điều kiện thuận lợi về mặt địa lý, thì chính sách mở rộng, ưu tiên lĩnh vực năng lượng tái tạo của chính phủ cũng giúp Việt Nam thu hút nhiều nhà đầu tư nước ngoài. Việt Nam rất thành công trong việc thu hút các nhà đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực năng lượng tái tạo. Điều này có được nhờ vào 3 điểm. Đầu tiên phải kể đến chính sách. Việt Nam đã tham gia các cam kết lớn về việc chuyển sang năng lượng tái tạo, điển hình như Nghị quyết 55 đưa ra các ưu tiên khai thác, sử dụng triệt để và hiệu quả năng lượng tái tạo. Quy hoạch điện số 7, quy hoạch điện số 8 đã thể hiện cam kết mạnh mẽ triển khai những dự án năng lượng tái tạo. Không thể không tính đến yếu tố nền kinh tế đang tăng trưởng mạnh mẽ. Điều đó đồng nghĩa với việc nhu cầu sử dụng năng lượng của người dân sẽ ngày càng tăng cao. Trong vòng 20 năm trở lại đây, tốc độ trung bình của sản lượng điện năng của Việt Nam đạt mức 12 đến 13% một năm, gấp 2 lần tốc độ tăng trưởng GDP của nền kinh tế. Các cơ hội đầu tư vào lĩnh vực năng lượng tái tạo tại Việt Nam rất ổn định và rộng mở. Hơn nữa, tốc độ phát triển nhanh chóng của nền kinh tế cũng đi kèm với nhu cầu cao hơn về năng lượng. Khi các nhà đầu tư nước ngoài nhìn vào Việt Nam, họ không chỉ nhìn thấy được tiềm năng phát triển sán lạn của nền kinh tế trong tương lai, mà còn cả nhu cầu về năng lượng lớn tại đây trong những năm tới. Thực tế có thể thấy, để phát triển nguồn năng lượng sạch, Việt Nam vẫn cần phải đối mặt với nhiều thách thức. Về lâu dài, ngày càng nhiều tập đoàn lớn, đa quốc gia phát triển theo hướng bền vững. Vì vậy, nếu Việt Nam không tạo điều kiện phát triển mảng này, các bạn có thể bỏ lỡ cơ hội thu hút nhiều ông lớn. Các bạn cần đầu tư thêm vào hệ thống mạng lưới điện, cơ sở lưu trữ. Ngoài ra, các bạn cũng cần chú trọng đến tạo môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư, từ cơ chế, điều kiện đầu tư, thầu dự án. Chúng tôi cho rằng Việt Nam có thể đầu tư xây dựng các lộ trình phát triển dài hạn cho năng lượng sạch với khung thời gian rõ ràng, đồng thời cân nhắc chuyển đổi dần từ cơ chế mua điện ưu đãi sang cơ chế cạnh tranh khác như cơ chế mua bán điện trực tiếp hoặc đấu thầu. Thứ hai là hệ thống điện ở Việt Nam cần được cải tiến để tăng độ linh hoạt và tin cậy.